Mùa hè rực lửa với biển xanh cát trắng, những câu chuyện tình lãng mạn, cảm xúc của tuổi trẻ. 8 bạn trẻ, 8 cá tính có cùng mục tiêu tìm kiếm một nửa của trái tim. Liệu họ có tìm thấy nhau? Và đặc biệt, Traveloka sẽ đồng hành cùng các thành viên với chuyến du lịch cho cặp đôi bí ẩn nếu giữ bí mật được đến cuối chương trình. Huỳnh Tuyết Anh, 23 tuổi, hiện là nhân viên phát triển kinh doanh, đam mê lớn nhất là võ thuật, đã trải qua 3 mối tình. Nguyễn Thành Tâm, 29 tuổi, hiện là huấn luyện viên thể hình, đã trải qua 4 mối tình. Nguyễn Thị Mỹ Hà, 24 tuổi, công việc hiện tại là người mẫu ảnh và giáo viên dạy nhảy, đã trải qua 2 mối tình. Đoàn Tấn Nam, 27 tuổi, quản lý công ty sự kiện, đã có 4 mối tình. Công việc bận rộn khiến anh không có nhiều thời gian dành cho chuyện tình cảm. Nguyễn Thiếu Lan, 21 tuổi, có nickname là Mèo. Công việc hiện tại là người mẫu, chỉ mới có 1 mối tình. Lê Quang Sơn, 26 tuổi, công việc chính là marketing, đã có 2 mối tình. Lê Tư, 24 tuổi, là nhân viên tư vấn chứng khoán, đã trải qua 2 mối tình. Nguyễn Quốc Huy, 29 tuổi, huấn luyện viên kickboxing, Muay Thái, đã trải qua 2 mối tình. Trải qua nhiều cung bậc cảm xúc, Thiếu Lan và Tâm đang có dấu hiệu tuột dốc. Trong khi đó, anh chàng Huy đã ghi điểm khi bất ngờ tặng quà cho Si và làm cho cô nàng Thiếu Lan tìm lại được nụ cười. Buổi tối, Huy mời các bạn đến chỗ làm của mình chơi. Lúc này mọi người mới biết gia cảnh mà anh chàng đã để trong lòng bấy lâu nay. Mời quý vị cùng đón xem. Đừng có nóng lên chứ. Anh làm gì ở đây vậy hả? Không đẹp mà không thôi đâu. Cặp đấy nhưng mà là sao? Là sao em không hiểu? Đây vô chơi, ý là bạn Huy làm gì xe hơi ở đây. Đi vô ngồi chơi cho vui đi vợ, vậy mà hôm trước không nói, tại em qua chơi là tôi nghi rồi, thế đã nghi có gì đó hả, sai. Đến thăm chỗ làm của anh Huy, cảm giác giống như là anh mở lòng lên được một chút và vẫn thắc mắc tại sao là công việc anh như thế nào mà không nói ra cho mọi người biết, mà phải mọi người đến tận nơi nhìn thấy nó thì mới hiểu được. Sáng hồi trưa anh đi dạy boxing cho khách mấy ngày trong tuần, xong rồi tối là anh ngủ ở đây. Ủa anh không có gói, không có gì thiệt gì luôn, cứ vậy luôn hả? Thôi cái đó nó bật lên vậy. Ủa chứ tối lạnh lắm, anh phải về đi tối để mền chứ. Dự tới mấy giờ? Từ mấy giờ tới mấy giờ? Sao rồi 4 giờ sáng anh về? Mà thấy Huy ít ngủ quá nhờ. Ngủ chứ khoảng 1 tiếng rồi chạy tàn coi. Cái này gọi là lửa chạy kia là có 6 giờ tầm. Đến khi qua thì mới biết là Huy làm công việc ban đêm là trông giữ xe, thì mình mới cảm thấy là nể phục anh chàng này quá. Ban ngày thì mình không thấy ăn ngủ, mà ban đêm lại thức trong xe. Thì mình hỏi ra mới biết thì một ngày Huy chỉ ngủ được 3 tiếng, nên là từ 4 giờ đến 7 giờ. Là đó là một chuyện mà mình đã khá là nể phục rồi. Cái này là mấy sao đó, khách sạn này đó. Rồi về nhà tới cả ngày không ngủ luôn hả? Không, có khách sạn có lúc có sao, có lúc thì có lúc không có sao nào. Anh lỡ trời mưa là sao? Trời mưa thì bận áo mưa vô. Nhưng mà có cái vụ nè. Thắc mắc này nè, ủa Huy không ngủ luôn hả? Hả? Không ngủ luôn Coi hả? đêm luôn. Cũng căng ha. Không bao giờ ngủ luôn. Thì coi xe ngủ rồi nó bật kính rồi sao? Ủa vậy buổi sáng anh ngủ giờ nào? Thì anh ngủ chừng đến khoảng 7 giờ, anh ngủ cả 3 tiếng rồi. Rồi anh đi dậy tiếp? Không dạy thì ít ra dạy 1 tiếng thôi, nhưng mà thời Vậy gian nhưng mà rảnh có giờ anh ngủ ban ngày nữa chứ. Thì ý là anh không muốn ngủ nhiều kiểu gì. Vậy là anh muốn một ngày anh ngủ mấy tiếng? Thì 3 tiếng cỡ đó, anh muốn tầm đó thôi. Anh duy trì cái thói quen bao lâu rồi? Khoảng tháng 6 giờ. Tháng 6 tới giờ anh cảm thấy mình mệt không? Hay là đấy là có bình thường không? Mới đầu không quen, từ từ biết quen rồi. Tại vì cái cách suy nghĩ của anh á là không phải kiểu suy nghĩ dạng như là anh làm 8 tiếng, nhưng mà anh suy nghĩ theo cái kiểu là tức là anh làm cái thời gian ít, nhưng mà còn anh cố gắng anh mở rộng cái quỹ thời gian ra để anh suy nghĩ anh làm cái khác, chứ anh không muốn vùi đầu vô kiểu làm công á. Suy cho cùng á thì làm kiếm tiền thì một thời gian nào đó cũng phải làm chủ, mà nếu mà làm chủ càng sớm thì mình càng có nhiều kinh nghiệm. Nhưng mà anh hiện giờ anh không phải chủ gì hết, cũng làm công thôi, nhưng mà ý là anh muốn là anh có nhiều thời gian rảnh trong ngày để anh có đầu óc anh suy nghĩ những cái khác để kiếm tiền hơn. Huy có giờ nghĩ là Huy sẽ xây dựng lên một võ đường không? Thì đấy là làm chủ đấy. Ví dụ cái thế mạnh của mình là gì? Để đúng rồi, tức là Huy có ý tưởng gì về công việc tương lai? Mình muốn và mình đang
Mong muốn không phải mong muốn mà mình gọi là mình không phải kiểu như là mình tin. Anh cho anh nói đi. Mình dạ mình tin tưởng và mình cam kết với chính bản thân mình và mình chắc chắn mình sẽ làm được. Không có điều gì có thể ngăn cản mình, chỉ có một thứ có thể ngăn cản mình, đó chính là thời gian. Mình chỉ sợ là mình không còn đủ để trẻ nữa, có đủ để còn có sức lực nữa để mình có thể làm được cái điều mình mong muốn. Chứ mà trong cuộc đời này bất cứ điều gì mình mong muốn là mình đều có thể làm được. Chắc chắn. Đúng rồi. Là tự tin như vậy. Chỉ có một thứ duy nhất trên đời này mình không dám đặt niềm tin vô đó mà mình sẽ làm được, đó là tình yêu. Em đoán thôi, anh cũng muốn tìm tình yêu cho anh á. Anh đang muốn một cô gái nào đó hiểu về ảnh và có thể thông cảm được công việc hay hoàn cảnh sống của ảnh, mà để có thể hiểu nhau và có những cái gọi là tình cảm á. Chỉ có một thứ duy nhất trên đời này mình không dám đặt niềm tin vô đó mà mình sẽ làm được, đó là tình yêu. Tức là nhiều khi ý chí muốn là như vậy nhưng mà duyên phận thì khó nói lắm. Mình thấy là như vậy. Cái đó yếu tố con người là mình không có quyền làm chủ hoặc là kiểm soát. Trước giờ Huy quen bao nhiêu người rồi? Không, Huy đã nói rồi, Huy không lặp lại nữa. Huy đã lặp lại rất là nhiều lần rồi. Huy sẽ không lặp lại Huy nữa. thoải mái chia sẻ chút xíu là Không, Huy đã chia chia sẻ rất là nhiều lần rồi và Huy không muốn lặp đi lặp lại giống như là Huy đang kể lể gì đó. Thì hôm nay mình đến đây mình ngồi chơi vui vẻ đúng không? Đúng rồi. Thì mình cứ thoải mái chút xíu, Huy cứ thả đang lỏng rất vui vẻ đó chứ. Gia đình anh có bao nhiêu anh em chị nên em? đọc. Một chị. À, anh có nói em rồi, một chị gái với anh là Út đúng không? Ba mẹ anh năm nay bao nhiêu tuổi rồi? Anh cảm giác anh ấy rất là kiểu nội lực và rất là ý chí, và đã sáng được cái câu trả lời là anh chưa bao giờ nhắc tới ba mẹ khi mà anh không lo cho ba mẹ, hãy anh im. Ok, câu trả lời cuối cùng anh mong tụi em đừng tạm thời anh sẽ trả lời tới đây. Tương lai là từ từ anh sẽ trả lời tiếp. Ok. Ba mẹ anh thôi. Đừng ai hỏi về vấn đề đó. Ok. Đừng Thì ai nhắc tới. Mẹ anh mất lúc anh khoảng mấy tháng tuổi. Rồi ba anh thì mất 7 năm. Cách đây 7 năm ạ? Ba anh mất năm 2010. Bị trước đó là ba anh tại hồi đó là ba anh bị làm quản đốc xưởng rồi leo. Tai nạn lao động đúng không kiểu? Lúc mà ảnh khóc á, thực ra là tất cả mọi người đều muốn chạy lại ôm ảnh. Tại vì mọi người nghĩ là đó là một cái sự chia sẻ cảm xúc. Nhưng mà nghĩ lại thì cũng không biết là có nên lại ôm ảnh hay không. Tại vì sợ là ảnh sẽ cảm thấy là mình bị đáng thương á. Nhưng mà cảm giác mà bị đáng thương hay là bị người khác thương cảm á, nó cảm giác nó không có được thoải mái cho lắm. Mặc dù nó là xuất phát từ những cái mục đích tốt, nhưng mà vô tình thì nó sẽ khiến cho bạn nó cảm giác như là mình càng bị tội nghiệp hơn. Mà không ai muốn mình bị tội nghiệp cả, không ai muốn mình bị đáng thương cả. Mình cũng bắt đầu hiểu được vấn đề rồi. Thì đến khi Huy trả lời thì mới biết là ba mẹ Huy mất hết rồi. Thì lúc đó cảm xúc mọi người bắt đầu tuôn ra. Quá mình không mà thấy Huy mạnh mẽ đấy. Ok đâu không để Huy nói. Anh muốn là ở trên cuộc đời này
không bao giờ anh sẽ không bao giờ anh ra nước mắt, cho dù có bất cứ cái giá nào. Em thấy anh thiếu thốn khá là nhiều thứ. Mong là sau này anh sẽ gặp nhiều may mắn và cuộc sống sẽ tốt hơn đối với anh, sẽ bù đắp lại cho anh những gì đã lấy đi của anh. Chia tay nhau đã đến cà phê ai trả? Kêu đi. Cà phê thanh toán tiền. Thanh rồi. Vậy thì sau này không còn những giây phút mà khó hiểu nữa nghe chưa? Hả? Sau này không còn những giây phút khó hiểu như những ngày qua nữa nghe chưa? Ok. Để quý vị biết cho. Vì tính tình quý vị nó khó không mà thay đổi. Tôi không phải kêu ông thay đổi, tôi kêu ông chia sẻ ông ơi. Về nha. Ok, về nhà anh. bye. Ở lại cẩn thận nha. Ok, bye. Suy nghĩ nha. Ok. Cố gắng nhá. Bye. Sao đây làm gì đâu. Tôi chết rồi Nguyên Đan. Em về nha anh Huy. Rồi, bye em. Anh Huy cũng có chia sẻ là những ngày còn lại cuối cùng của ngôi nhà chung thì anh muốn mọi thứ nó sẽ thuận lợi, mọi người sẽ xem nhau giống như là một gia đình. Thì em cảm thấy là trân trọng cái tình cảm mà anh Huy dành cho những cái thành viên còn lại trong ngôi nhà chung, và như là những cái tình cảm mà những cái thành viên dành cho anh Huy. Và anh muốn mọi người hiểu hơn để chúng ta có thể thành một cái cộng đồng, một cái ngôi nhà thật sự. Và tôi anh cảm thấy rất là trân trọng điều này. Dù cho xong chương trình mình bước ra mà mình không kiếm được một nửa của mình, nhưng ít ra mình có những người bạn rất là chân thật và sẵn sàng chia sẻ với mình tất cả mọi thứ. Mình sẽ không bao giờ quên được cái khoảng thời gian trong ngôi nhà chung này. Vẫn cứ thế mình tôi góc tôi. Trên xe về nhà chung, các thành viên đã chia sẻ với nhau về câu chuyện của Huy, về những điều không hay mà mình đã vô tình đối xử với anh chàng. Không biết em cũng như vậy, chứ còn bây giờ nè, sau khi biết rồi thì hành động của em Không, em vẫn là như vậy. Ý là bé nó nói Anh biết rồi không, nhưng mà em vẫn là như vậy, em đừng có thay đổi gì hết. No, em sẽ không có vậy, nhưng mà đó là em thấy nó như là tại vì em nói đó em hay giỡn, xong rồi cái lúc mà tại em mọi người ai cũng thấy là nó hơi quá đáng. Em nghĩ lại là em thấy nó hơi quá đáng á, kiểu bớt cái sự quá đáng lại một xíu thôi, nhưng mà em đừng có thay đổi nhiều. Anh ý là anh kêu là em đừng có thay đổi quá để tạo cho anh Huy có cái gì đó anh ngại đúng không? Cái cảm giác lạ đó nó kỳ cục. Khó hơn. Thì đúng rồi, đúng là như vậy. Tâm chỉ ngồi im lặng, hình như cũng đang có nhiều điều tâm sự. Vừa về tới nhà, Tâm và Hà liền đi dạo để giải tỏa những nỗi niềm trong lòng. Thì mọi người mới tính, nếu mà chịu khó suy nghĩ tí á, thì cũng thông cảm với Tuyết Anh. Tại bé thì nó cũng nhỏ hơn anh mà, đúng không? Chị Hà đâu ta? Như chị Hà đi tâm sự với anh Tâm một xíu. Ủa tưởng anh Tâm đi một mình. Thì có thể là chị Hà đi theo. Đến những lúc như vậy thì Hà, anh nghĩ là có những lời khuyên đi vô lòng người lắm. Vậy chị Hà tới chuyện tâm lý mà. Và em cũng không muốn anh Tâm buồn ấy. Hồi nãy em có nhắn anh Tâm là em có làm gì anh buồn không? Nếu mà em không có ý muốn xúc phạm hay là không tôn trọng anh đâu, nhưng mà em cũng muốn nói ra là tại vì cái đó là suy nghĩ chung của em, bởi vì không phải là một lần á mà là nhiều lần rồi. Với cả là em cảm thấy là phải nên nói ra, tại vì nó là sự tôn trọng lẫn nhau. Em thấy hai bên thì bên nào cũng đúng, nhưng mà hai người có hai suy nghĩ khác nhau á, thì nên khi mà đập vô vậy á thì em cũng không biết dùng từ sao mà để diễn tả, nhưng mà anh Huy để anh nói là anh thực sự là anh đang kìm mọi người xuống, anh cứ để mọi người tự nhiên đi. Anh đừng áp đặt suy nghĩ của anh cho mọi người nữa. Em chỉ muốn anh biết là Tuyết Anh này nó cũng
không nghĩ gì đâu, thì nó cũng là một tuyết người thứ muốn thể hiện cái cảm xúc của mình rõ. Nhưng mà em hiểu ý anh là anh muốn cho Huy lắng một xíu, kiểu như anh sao à? Em cứ thoải mái, như vậy căng thẳng lắm. Không, em không có căng thẳng, nhưng mà kiểu như là em không biết dùng từ gì để nói á. Không phải là anh, tại vì anh có nói với một câu là anh lớn, anh sống tới tuổi này rồi, anh hiểu, anh biết anh phải làm gì. Em dùng cái từ đấy em cảm thấy hay, tức là không nên kiểm soát mọi người, tại vì không ai có quyền làm chuyện đó hết. Đúng rồi, đây là cảm xúc riêng của từng cá nhân. Thì cái lúc đấy á, thì anh thấy nha, anh mà nhìn thấy cảnh em với Hà mà tới ôm anh Huy á, nhìn chắc anh cảm động lắm. Anh thì anh cũng muốn lại ôm, nhưng mà anh không có giỏi bộc lộ cái cảm xúc ra vậy. Anh thấy ngồi nhìn, anh thấy nhìn là anh đã thấy ấm lòng rồi. Tùy mỗi người á, chỉ là em cũng không biết tại sao lại hành động vậy. Em chỉ cảm giác là lúc mà em như vậy em chỉ muốn là ôm ảnh. Chị Hà cũng vậy, anh thấy em chị Hà cùng đúng là một lúc không? Và cảm giác như em cảm giác như là khi mà em bị như vậy á, em cũng muốn như vậy. Khi mà em đang trong cái tình trạng như vậy thì khi tập thể ngồi đó em rất là muốn như vậy. Vậy em sẽ đi chung anh mà em sẽ không nói gì. Thì đi bộ làm cho mình đầu óc nó thoải mái ra. Nãy em phải đi gặp khách hàng. Hôm nay em ăn tiệc party mừng khởi đầu dự án tốt đẹp. Cũng hồi nãy cũng phân vân, không muốn đi, cũng muốn nhà tết mà nghĩ tới nghĩ lui thì tháng 1 ít nhất là 7 người còn lại hiểu rằng là mỗi ngày Huy thức Huy chơi với tụi mình đã là cả một sự cố gắng rồi. Tự nhiên bây giờ thấy những lúc mình gây, mình trốn tránh hay mình cãi lộn thấy có lỗi với ổng dễ sợ luôn á. Sáng hôm sau, trong lúc các thành viên khác còn đang say giấc thì Huy đã về nhà và tranh thủ rửa chén, dọn dẹp nhà cửa. Các thành viên bắt đầu đi làm. Hai anh chàng Huy và Tâm cũng tranh thủ ở nhà tập boxing với nhau. Ngôi nhà chung chỉ còn lại Huy, Tâm, Nam và Hà. Cả bốn bạn quyết định đi uống cà phê với nhau. Anh biết em đi thuốc mà. Tâm cũng là thuộc tiếp người sống thực tế, cho nên những cái Bày trò kiểu vậy. bày trò thì nói là nói thực tế. Bày trò đấy là mấy người phụ nữ mình thích. Bày trò thì mình rất là dở trong cái chuyện là lấy lòng phụ nữ bằng những cái ngôn tình hay là những cái điều mà Lãng mạn bay bổng. lãng mạn bay bổng thì mình không tốt trong cái chuyện đó. Thì chắc có lẽ là phải cần sự giúp đỡ của mọi người. Các bạn có biết là khi ngày hôm qua mình đi qua bên chỗ quận 5 là Tâm ngồi trên xe, là Tâm các bạn chọc một chút xíu, Tâm về la là Tâm đang ngại và bị sượng rồi. Đó. Lúc đó mà anh Tâm mắc cười lắm. Mình trêu xong rồi anh quay ra, anh kiểu như đừng có làm vậy để em cho được tự mình nhiên mắc á. cười. Tức là Hà chọc xong em quay lại nói, em không nói ra nhưng mà em nói cái kiểu cái vẻ mặt em đừng có chọc tôi nữa để cho anh tôi kèn tự nói nhiên. em kèn chọc tiếp luôn. Hà có biết là khi mà Hà nói cái gì đó mà Hà đang thích thú hay nhìn Hà dễ thương cực kỳ không? Đúng cái vẻ kiểu như đâm chiêu khó chịu ngày thường nó tiêu chứ cái gì đó như cái Kiểu như nó khác yêu hoàn đời toàn. yêu đời kinh khủng. Kiểu như là kiểu một nó khác hoàn toàn với cái hình ảnh mà kiểu như em thấy em khó chịu này nọ đúng không Nam? Hình ảnh là một cô bé nghịch ngợm, đây là Tức là lém lĩnh kiểu. Đốn tim dễ sợ. Tức là Tâm nói về cái giải nghĩa cái ý của Nam thì Nó mới dễ thương thì cái nhìn bằng cái mắt nhẹ nhàng hơn xíu đi lại nha. Hà ơi. dễ tự nhiên anh lại ngại vậy. Bây giờ dễ thương hả? cái Tâm thấy đứng nó bay lung tung ở đó. Thôi muốn thử gì đánh mắt nó thôi mà. Hả? Đó lại Không, nhưng mà anh đừng làm vậy, ngại quá. Đi mình ra bàn khác ngồi đi ha. Không, nói chung là từ trong nhà nhìn mắt nhau thôi mà. Nhà chung á là từ lúc mà Tâm đã để ý Lan, không chắc cái Tâm biết thôi, kiểu là thính cũng bay lung tung rồi chứ đâu cần phải đến bây giờ đâu. Em nói nghe nè, ông thợ thính không sao mà người khác thợ thính còn kêu thính sao bay nhiều quá. Ha? Ở đâu chứ ở chương trình này anh được quyền thợ thính. Nhưng mà điều chọc là không có khuyến khích. Ra chọc chứ là một phần cá tính nhẹ thôi, còn về cái tâm cái ý thì thích lo cho mọi người, lo cho cái chung, lo cho những cái điều tốt. Chỉ là cách thể hiện nó không giống như những bạn khác. Tư thì là bồng bột, có thể là hơi nóng tính, chứ anh thì cá tính, Hà Lan có thể ngọt ngào, nó chung quy thì là
Nó vẫn luôn luôn nghĩ rằng là cái cách của Hà là luôn luôn nghĩ tốt cho mọi người, cho gia đình. Đó là cái điều sau tất cả phải ghi nhận lại, dù cho có câu có hay gì hết. Nam là hay bị Hà câu có này, nhưng mà Nam vẫn thấy rất là thích điều đó. Mấy giờ mình qua bên chỗ Thiếu Lan. Ê lộn á. Tiếng Anh giờ tiếng Anh. Bữa nay là lần đầu tiên thấy thời gian cho lè dữ gì luôn. Ok. Thời gian trôi nhanh ghê ha. Ông Quy nghĩ là bây giờ mình đi level đó mọi người. Buổi trưa, mọi người ghé quán cà phê gần chỗ làm của Tuyết Anh để họp mặt nhau bàn kế hoạch cho chuyến dã ngoại cuối tuần này. Trong khi mọi người đang ăn uống thì cô nàng Thiếu Lan và Tuyết Anh dời qua bàn khác để tâm sự riêng. Anh thắc mắc không biết tại sao chị biết tối hôm qua lúc mà chị đang khóc đúng không? Xong rồi chị Hà ngồi cùng Hà đúng không? Thì em cũng đứng đó. Không phải kiểu mấy bữa em nhắn tin á, chị nhắn ông trả lời liền, em nhắn ông không trả lời, mà trong khi em nhắn rất là dài đúng không? Em có đưa chị xong cái đầu chị tức quá, em ra nói chuyện riêng. Ví dụ như những ngày tới em có cảm tình cao hơn với người nam giới nào đó, nhưng mà người ta lạnh lùng, người ta không có phản ứng gì hết, thì em có sẽ là người chủ động tấn công hay không? Hay là em cũng sẽ yên lặng chờ đến khi người ta tấn công em mới được? Nếu em thật sự thích người đó thì em sẽ tấn công, nhưng em chắc chắn 10 ngày không có đủ để em thích một người. Ngày mai thì em làm 9 giờ thì cũng khoảng 8 giờ có thể đi. Em có muốn anh chở em đi làm không? Để em đổi gió tí xíu so với anh Sơn. Nhưng mà trước tiên em sẽ hỏi Sơn, tại vì Sơn rất là thích chở em đi làm. Tại vì em cũng thích anh Sơn chở em đi làm. Xong hôm nay lại kiểu tối hôm qua nói em kêu giờ anh đang nhìn ông đang rất băn khoăn rồi, ông đang có men nữa rồi không? Nên đang nghĩ là giờ anh muốn thật hay không? Nhìn anh giờ anh không muốn nói gì với em không? Xong nhìn mặt anh rồi, xong anh kêu không, anh muốn mình nói chuyện có ai lét. Nhìn mặt em nói vậy á, xong em đi lên. Hôm nay kêu anh muốn mình nói riêng thôi. Không hiểu, mới hôm tối qua xong sáng nay nói vậy không, em nghĩ là không biết nên gặp hay không. Lát nữa em cũng có nhiều việc lắm. Thêm một này, chắc nhắn tin hơn. Thứ nhất là em có thể nhắn tin, sau đó em chụp hình gửi ekip coi. Tại vì thứ nhất là mình đang tham gia chương trình đúng không? Mà chương trình này bắt buộc là mình phải share hết những cái cuộc nói chuyện riêng. Không mất mới gì phải nói riêng hết. Đúng rồi, không có mất mới gì mà phải nói riêng hết. Thứ nhất, thứ hai nữa là nếu thật sự mà ông muốn nói chuyện với em, ông đã chủ động rồi chứ không phải là ông kiểu đợi đến lúc mà bị ấy rồi đó. Ông đi thả thính cục bộ luôn em. Ông luôn luôn gặp mình, ông nói là bạn ấy rất là tốt, rất là dễ thương, nói chuyện rất là gì đó. Sau đó vừa xong với chị xong là chạy hẹn qua người này người kia, hẹn tới người lui này rồi. Hẹn em nhớ ví dụ xe máy mà hẹn chị Tư đi á, xong chị Tư không chịu gặp á, nhớ không? Đánh qua chị. Xong rồi đánh qua chị, xong rồi đánh qua chị Hà, giờ đánh qua em, vẫn vòng ngược lại em. Hai đứa có nên làm liều không? Làm liều. Thử tìm hiểu rồi tới đâu đến đó tiếp. Em cho anh cơ hội. Ok. Tụi em có được câu trả lời rồi. Ngày mai anh sẽ có cách sống phù hợp vậy. Tất nhiên là sợ quá. Hay anh không có nghiêm túc. Thứ nhất là anh không dành thời gian cho nhà chung. Thứ hai anh không hề nghiêm túc. Cái mối quan hệ nào cả? Không hề nghiêm túc như bất cứ mối quan hệ nào hết. Mà toàn nói không mà là không làm tôn trọng người khác nữa. Không, mà thấy hơi thất vọng một xíu về anh. Không, sau những gì anh nói, những cái anh làm nó trái ngược nhau lắm. Thì em coi ảnh giống như là đúng rồi, hồi trước em mới vô nghề này em mới gặp ảnh nên em coi ảnh em rất là tôn trọng ông đó. Nên em mới sợ nhiều thứ, ngại nhiều thứ. Ủa, nó còn anh Tâm sao? Gì vợ ơi, gì cho anh chờ đi. Anh phải diễn show này nọ. Em không ngọc là em thấy hơi ngại. Vấn đề là gì nè? Em cũng biết cái vụ đó rồi đúng không? Cái vụ tối hôm qua rồi đúng không? Xong rồi hôm nay anh gặp chị, anh nhìn như chị nói là em có ủng hộ anh với Tuyết Lan không? Cái chị nói không, em ủng hộ Tuyết Lan với Huy. Em sẽ, nhưng mà chị biết tính em rồi, chị biết là không ấy rồi, nhưng mà chị sẽ ủng hộ Huy hơn. Nhưng mà hồi nãy quán cà phê không biết anh Tâm nói gì với Huy mà Huy nói là Huy không có theo đuổi em nữa. Tại sao? Chị chưa hỏi được Huy luôn. Tại vì nãy giờ ngồi chung chị không hỏi được Huy mà. Nhưng mà vấn đề là em hiểu không? Theo đuổi là chuyện cá nhân. Có việc em thích hay không là chuyện của em. Nhưng mà người ta có quyền theo đuổi em bởi vì em tham gia chương trình này. Yes, chính xác. Không cấm người khác, tôi người nói chuyện nói không có dùng thiết, không có gì việc để nói người khác như vậy. Ủa mà nói gì mà và nói xong rồi còn nói ví dụ mà chị nói là lúc mà em nói đi gặp anh em á, chị bảo là bây giờ làm camera giấu kín đi, chị giỡn. Xong tự nhiên anh nói là ủa cái này là nghề của em mà. Ý chị anh nói là chị diễn. Sao em chị hỏi lại thì anh kiểu giả bộ là tại vì có máy quay nên giả bộ là tại vì có máy quay nên anh giả bộ là kiểu không em thấy chị cảm thấy rất là giả tạo. Thấy là chung tìm hiểu nhau một số drama luôn. Em chương trình không drama là do người chơi tự tạo.
giống như tụi mình đi, tụi mình thật thì ai cũng thấy rồi. Còn những cái người mà họ tự vô họ tạo drama á, đó là chuyện của họ. Mệt. Xàm. Không muốn nghĩ. Và không muốn nghĩ gì, không muốn nghĩ để mệt quá. Sau khi biết hoàn cảnh của Huy và nhận ra được sự chân thành của anh chàng với Thiếu Lan, Thuyết Anh đã ra sức ủng hộ Huy trước mặt Thiếu Lan. Hiện tại Huy có vẻ đang là ứng cử viên có nhiều lợi thế hơn Tâm. Liệu Tâm sẽ làm gì để chiếm được trái tim Thiếu Lan trong những ngày cuối cùng của ngôi nhà chung? Còn anh chàng nam sẽ tạo những bất ngờ gì với 4 thành viên nữ? Anh chàng có thật lòng muốn tìm hiểu Thiếu Lan và Hà không? Mời quý vị cùng đón xem tập tiếp theo vào 22h45 thứ 3 tuần sau trên kênh HTV7, Đài truyền hình thành phố Hồ Chí Minh.